Thầm nhiên suka hai hoa hồng tập cho chắc. Em muốn làm quan sát bắt thật ngồi cô. Em muốn làm gì không là trên mộng. Em muốn làm bác sĩ nhưng phải mình ai đâu. Em muốn làm người lớn mà hạnh phúc cho. Em muốn làm đâu đó không phần ăn ngon. Em muốn làm hạnh phúc cho một sinh mệnh. Rồi đi ta suka, rồi đi cài Mexico nhiều, ta cài em chỉ dầu, rồi đi Roman đi về, rồi ta thầm như suka hay là hai em thầy bằng mà cái người Việt Nam một năm sau tôi đi tôi học thơ.